Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, đến với chủ đề huyền sử, tôi muốn đưa đến cho các bạn một góc nhìn khác về nhân vật trong tác phẩm Phong Thần Diễn Nghĩa, đó là Thông Thiên giáo chủ của Triệt giáo. Ông được biết đến là người có pháp lực vô biên. Triệt giáo với giáo chúng đông đảo, tuy nhiên lại là phe thất bại trong cuộc chiến phong thần, nguyên nhân do đâu? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé! Trong thần thoại Trung Quốc, ở thời kỳ Hồng Hoang, sau khi đánh bại ma tổ La Hầu, Hồng Quân lão tổ chứng đạo hỗn độn và trở thành vạn tiên chi tổ. Ông mở ra Tử Tiêu cung, tiếp đãi 3.000 hồng trần khách để giảng đạo. Lúc này, có 3 người là Lão Tử, Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thông Thiên giáo chủ cùng đến, cả ba đều là từ nguyên thần của bàn cổ tách ra mà tạo thành. Sau khi truyền đạo xong, Hồng Quân đã nhận 3 người làm đồ đệ. Trong tác phẩm Phong Thần Diễn Nghĩa, có câu, một đạo truyền tam hữu, nhị giáo xiển triệt phân là nói về việc này. Sau khi học xong, Hồng Quân phân phối bảo vật cho 3 người ở phân bảo nham rồi đuổi họ rời khỏi Tử Tiêu cung. Sau đó, Nguyên Thủy và Thông Thiên cùng nhau lập nên hai phái là xiển giáo và triệt giáo. Thông Thiên giáo chủ là giáo chủ của triệt giáo, giáo phái này chủ trương hữu giáo vô loại. Theo Thông Thiên giáo chủ, bất kỳ ai một lòng cầu đạo đều có thể thành tiên. Vì vậy, triệt giáo thu nhận tất cả các chủng tộc. Đồ đệ của Thông Thiên giáo chủ đa phần là các loài vật biến hóa thành, như Quy Linh Thánh Mẫu, do rùa hóa thành; Ô Vân Tiên, do cá ngao hóa thành; Cầu Thủ Tiên, do sư tử lông xanh hóa thành. Đệ tử của ông có tới hơn vạn người, từng được xưng là Vạn Tiên Triều Bái. Đứng đầu trong đó là 4 đệ tử thân truyền, Đa Bảo Đạo Nhân, Kim Linh Thánh Mẫu, Vô Đương Thánh Mẫu, Quy Linh Thánh Mẫu, cùng một vài đệ tử có pháp lực cao siêu khác như Tam Tiêu Tiên, Vân Tiêu, Bích Tiêu, Quỳnh Tiêu, Triệu Công Minh, Thập Thiên Quân, Thể Vân Tiên, Hạm Chi Tiên, Ô Vân Tiên, Cầu Thủ Tiên, Linh Nha Tiên, Kim Quang Tiên, Trường Nhĩ Định Quang Tiên, Bì Lô Tiên, Hỏa Linh Thánh Mẫu. Trong số đó, nổi bật là tứ đại đệ tử gồm Đa Bảo Đạo Nhân, Kim Linh Thánh Mẫu, Quy Linh Thánh Mẫu và Vô Đương Thánh Mẫu. 4 người này pháp lực cao cường. Kim Linh Thánh Mẫu từng một mình đại chiến với 3 vị kim tiên của xiển giáo. Quy Linh Thánh Mẫu từng dùng pháp thân đỡ được pháp bảo Phiên Thiên Ấn của Quảng Thành Tử. Còn Đa Bảo Đạo Nhân đã từng đánh ngang tay với Khổng Tuyên, chính là thần thú Khổng Tước, người được coi là đệ nhất nhân dưới thánh nhân. Ngoài ra, còn có Triệu Công Minh, một mình đấu với cả thập nhị kim tiên của xiển giáo. Thậm chí bắt trói luôn Hoàng Long chân nhân về. Hay Tam Tiêu nương nương là Vân Tiêu, Quỳnh Tiêu, Bích Tiêu, 3 người lập ra Cửu Khúc Hoàng Hà trận nổi tiếng, bắt luôn thập nhị kim tiên của xiển giáo, xóa đi tam hoa ngũ khí. Cuối cùng, phải nhờ đến Nguyên Thủy Thiên Tôn đích thân ra tay mới phá trận được. Còn có đệ tử ngoại vi như Thập Tiên Quân ở Kim Ngao đảo với thập tuyệt trận nổi danh. Xiển giáo không ai phá được, cuối cùng phải dùng chiêu thí xe giữ tướng, cho người xông trận trước dò đường để tìm điểm yếu của trận rồi mới phá. Về bản thân Thông Thiên giáo chủ, pháp lực của ông rất cao cường. Ông sở hữu pháp bảo Thanh Bình kiếm cùng với Tru Tiên tứ kiếm, đứng hàng đầu về sát lục. Sau này, ông đã nghiên cứu ra Tru Tiên kiếm trận, dùng 4 thanh kiếm để bày trận Tru Tiên. Nguyên Thủy Thiên Tôn và Lão Tử không thể nào phá được, cuối cùng phải nhờ thêm tiếp dẫn và chuẩn đề, 4 người hợp lực mới hạ được trận này. Điều này cho thấy Thông Thiên giáo chủ rất giỏi về trận pháp, và các đồ đệ của ông cũng nhiều người có khả năng đó. Mạnh mẽ là thế, nhưng cuối cùng Thông Thiên giáo chủ lại thất bại trong cuộc chiến phong thần. Kết quả cuộc chiến chỉ còn lại ông và 300 đệ tử trẻ, số còn lại, người thì lên bảng phong thần, kẻ bị Tây Phương giáo độ hóa, còn không thì hồn về địa phủ chờ đầu thai hoặc hồn phi phách tán. Vậy nguyên nhân nào dẫn đến sự thất bại của Thông Thiên giáo chủ? Theo tôi, có mấy nguyên nhân cơ bản sau. Thứ nhất, trong tác phẩm Phong Thần Diễn Nghĩa, có một khái niệm gọi là khí vận, khi khí số đã tận thì không ai có thể xoay chuyển được càn khôn. Vậy làm thế nào để tích lũy khí vận? Đó là môn phái phải có pháp bảo trấn áp khí vận, nhờ đó mà khí vận môn phái mới tăng cường và mạnh mẽ được. Xiển giáo có pháp bảo trấn áp khí vận là Bàn Cổ Phiên, Nguyên Thủy Thiên Tôn còn nhận 12 đệ tử gọi là Thập Nhị Kim Tiên, nhờ vào khí vận của họ và pháp bảo lập ra trận pháp để trấn áp khí vận cho môn phái. Ngoài ra, ông còn tính toán cho các đệ tử tích lũy công đức, như là giúp Đại Vũ trị thủy, tiêu diệt yêu vương Vu Chi Kỳ của Linh Bảo đạo nhân, hay là Quảng Thành Tử giúp Hiên Viên Hoàng đế đánh thắng Si Vưu.
Những việc này giúp tăng cường khí vận cho môn phái. Tây Phương giáo thì có thập nhị phẩm liên hoa, ngoài ra, Tây Phương giáo còn có thập bát La Hán để trấn áp khí vận. Trong khi đó, Triệt giáo không có pháp bảo trấn áp khí vận, Tru Tiên kiếm là pháp bảo chủ sát lục nên không dùng làm pháp bảo trấn áp khí vận được. Nếu lúc đầu, Thông Thiên giáo chủ lấy được Thiên Địa Huyền Hoàng Tháp thì có khả năng làm pháp bảo trấn áp khí vận, tiếc là ông không tranh được với lão tử. Thứ hai, người xưa thường nói, làm gì cũng phải có thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Chúng ta hãy xét đến, trong cuộc chiến phong thần, ai là người có điều kiện đó? Đầu tiên là thiên thời, tức là dựa theo thời thế thiên đạo. Cuộc chiến phong thần diễn ra sau khi Vu Yêu Lượng Kiếp và Trác Lộc chiến. Lúc này, vạn tộc đã rời khỏi chiến trường, nhân tộc độc tôn. Điều này thể hiện rõ ràng sau Trác Lộc chiến, khi Đại Vũ đã lập ra nhà nước đầu tiên của nhân tộc là nhà Hạ. Ngay từ Vu Yêu Lượng Kiếp, Vu tộc cũng đã nhận ra khí số nhân loại đang hưng, nên mới lập mưu cho hậu nghệ cưới Thường Nga, để tăng thêm khí vận cho trận chiến. Tiếc là yêu tộc đã nhìn ra, cho nên đế hậu Hi Hòa đã bắt Thường Nga về Quảng Hằng cung để phá vỡ cuộc hôn nhân, không cho Vu tộc được lợi. Quay lại cuộc chiến phong thần, Lão Tử và Nguyên Thủy Thiên Tôn đã biết nên rất thuận theo thời thế. Lão Tử chỉ nhận một đệ tử là Huyền Đô Đại Pháp Sư, một nhân tộc. Ông còn giúp nhân tộc rất nhiều từ thời kỳ sơ khai, giáo hóa nhân tộc nên còn được gọi là đế sư. Còn Nguyên Thủy Thiên Tôn, trong thập nhị kim tiên của Xiển giáo, toàn là nhân tộc. Chỉ duy nhất Ngọc Đỉnh Chân Nhân, thầy của Dương Tiễn, là thần thú Bạch Trạch. Tuy nhiên, Nguyên Thủy cũng bày kế để Bạch Trạch giúp Lão Tử luyện hóa Càn Khôn Đỉnh thành Cửu Đỉnh trấn áp khí vận cho nhân tộc. Bạch Trạch nhân cơ hội đó nuốt luôn Ngọc Đỉnh, nguyên linh của Càn Khôn Đỉnh, để luyện hóa. Vì vậy mà có pháp hiệu là Ngọc Đỉnh Chân Nhân. Còn Triệt giáo, trong các đệ tử không phải yêu tộc thì là ma tộc, nhân tộc có lẽ chỉ có Vô Đương Thánh Mẫu và Trường Nhĩ Định Quan Tiên, như vậy thì sao tích góp khí vận được? Địa lợi thì sao? Trong cuộc chiến ở phần cuối Long Hán sơ kiếp, khi thấy mình sắp thất bại, Ma Tổ La Hầu đã dẫn nổ linh mạch ở Tây Phương, làm cho Âm Dương đạo nhân và Càn Khôn đạo nhân chết thảm, Dương Mi đại tiên trọng thương nghiêm trọng, cuối cùng chỉ còn Hồng Quân chứng đạo hỗn nguyên. Sau khi chứng đạo, vì biết do mình mà linh mạch Tây Phương bị tổn thương, chúng sinh lầm than, nên Hồng Quân phát nguyện sau này khu vực Tây Phương khí vận luôn luôn phát triển. Chuẩn Đề và Tiếp Dẫn nhìn ra điều đó nên chọn Tây Phương làm nơi lập giáo. Tuy lúc đầu phát triển khó khăn nhưng có lợi lâu dài. Hai người còn bày kế cho Địa Tạng Vương Bồ Tát vào địa ngục trấn áp huyết hà. Địa Tạng Vương phát thệ nguyện, huyết hà chưa khô, nguyện chưa thành Phật, lấy cứu khổ chúng sinh, trấn áp các linh hồn địa ngục để tăng cường khí vận. Cuối cùng là nhân hòa, lúc này, nhà Chu đang có lợi thế rất lớn trước nhà Thương. Trong tác phẩm Phong Thần có đề cập, Phượng gáy Kỳ Sơn, Thương trụ tiêu vong, tức là nhà Chu sẽ thay thế nhà Thương lập ra triều đại mới. Như vậy, trong thiên thời, địa lợi, nhân hòa, Thông Thiên giáo chủ không có gì cả. Đã vậy, ba phe đối địch với ông thì lại có tất cả, không thất bại mới là lạ. Cuối cùng, việc thất bại của Thông Thiên có lẽ đã được định đoạt từ lúc tranh đoạt bảo vật ở phân bảo nham khi ông lấy pháp bảo Tru Tiên Tứ Kiếm. Tuy pháp bảo này có sát lục rất mạnh, nhưng lại là pháp bảo của Ma Tổ La Hầu. Ma Hầu đã lợi dụng mâu thuẫn tam tộc là Long, Phượng và Kỳ Lân gây ra Long Hán sơ kiếp, sau đó dùng tinh huyết và oán hận để luyện chế Tru Tiên Tứ Kiếm. Vì vậy mà pháp bảo này sát khí và ác nghiệt quá nặng nề, khó mà khống chế được. Có lẽ vì vậy mà số phận của ông cũng là kẻ thất bại giống như Ma Tổ La Hầu mà thôi. Trên đây là cảm nhận cá nhân của tôi về thất bại của Thông Thiên giáo chủ. Còn các bạn có suy nghĩ như thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.